Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món chè rất là ngon luôn, đơn giản mà ăn nó dai dai giòn giòn, thơm phức dễ làm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn. Đầu tiên thì mình dùng một chén bột năng và bên đây là một chén nước. Đây là cái cách mà mình làm bột lọc thứ nhất ha. Một chén dung nước là 250ml thì các bạn nấu sôi lên ha, rồi cái mình hãy cho vô từ từ. Cứ một chén bột là một chén nước, chén dung thì mình lượng nó bằng nhau. Nấu sôi là mình cho vào luôn để cho phần bột của mình nó không có bị chảy nè. Nếu mà nước mà nó không sôi là bột nó sẽ bị chảy. Mình lấy trùng cái phần bột năng là phải cần nước sôi. Còn nếu mà các bạn không có nấu lên thì mình hòa tan phần bột cùng với nước lạnh rồi cái lấy trùng ở trên chảo cũng được nữa. Phần bột năng cho vô tiếp nè. Đây cũng là bí quyết giúp cho bột của mình nó dẻo ngon. Mình cứ cho vô từ từ, rồi cái chút nữa mình cho vô thêm. Vậy đó là bột của mình nó sẽ dẻo và nó mịn. Sau khi mà mình trộn đều xong thì các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Bột còn nóng ấm thì mình nhồi nó sẽ dễ lắm. Nhồi đến khi nào mà mình kéo giãn khối bột ra, nó không có bị đứt khúc và nó dẻo thì bột của mình nó mới đạt. Làm bột năng này thì nó không khó, chủ yếu là phải phần nước sôi. Khi bột mà mình hòa tan thì nhớ nhồi liền, đừng có để nó khô. Rồi cái mình phủ thêm bột áo, lăn cho nó dài ra ha. Sẽ cắt ra những cái khúc nhỏ nhỏ để chút mình tạo hình cho nó dễ Những cái viên này mỗi một miếng vậy đó, chút nữa mình sẽ làm thành con sùng. Phủ thêm chút xíu bột khô vô. Mình dùng cái đồ chặn này nè. Các bạn sẽ đè cho nó có cái tạo hình xong rồi cái mình cuộn nó lại Cuộn xong thì để qua bên và nhớ phủ thêm bột ha. Nếu mà nó có dính cứ mình làm khoảng vài cái miếng vậy là mình cứ phủ thêm chút bột cái cuộn nó. Vậy thì nó không có bị dính. Cái cách tạo hình này là mình thấy đơn giản nhất nè. Nếu mà không có cái đồ chặn thì các bạn dùng những cái chiếc đũa mình sắp lại. Còn đây là cách thứ hai nè. Mình cho một muỗng canh bột năng vô chảo cùng với 200ml nước lá dứa. Các bạn sẽ hòa tan cho cái phần bột này nó tan kỹ ra nha. Nước lá dứa này thì mình xay ra từ một nắm lá dứa tươi xay rồi cái lọc ra mình lấy 200ml nước cốt lá dứa. Phần bột đã hòa tan xong thì các bạn bắt lên trên bếp nha, mình để ở mức lửa nhỏ vừa thôi. Khuấy đều để cho bột của mình nó sệt lại và nó không có bị lợn cợn Đừng có để lửa lớn quá, nó dễ ốc trâu lắm tại vì cái chảo nó nóng. Bắt đầu nó sệt vậy nè, nó trong lại vậy là được rồi nha. Cái phần bột này thì mình sẽ cho tiếp 150g bột năng vô. Bột khô mình cứ cho vô hết ha, rồi cái trộn đều lên. Đây là cái bước lấy trùng ở trên chảo. Mình nhồi cho nó đều lên giống như cái phần bột màu trắng vậy đó. Làm xong thì mình cũng lăn rồi cái mình xe cho nó dài ra. Rồi các bạn cũng tạo hình nha. Mình cắt ra những cái khúc nhỏ nhỏ vậy nè, tạo hình nó dễ lắm. Cứ để lên mỗi một con đuông thì mình thấy nó cũng đều nhau nữa, nhìn cũng dễ thương. Cuộn xong thì để qua bên. Mình có hai phần, một phần màu trắng và một phần màu xanh từ lá dứa. Màu xanh này nếu mà thích đậm hơn thì các bạn có thể cho vào vài giọt màu thực phẩm vào trong cái nước lá dứa xay ra đó. Để mình thu được cái hỗn hợp màu nó sẽ đậm hơn. Còn không thích thì mình bỏ qua. Mình làm xong hết rồi nè. Cái này có thể mình nấu chè nè, hoặc là mình nấu súp, hoặc là làm xong rồi các bạn có thể bảo quản ở ngăn đông. Khi nào ăn thì mình cứ lấy ra mình luộc chín là mình có thể chế biến được các món ăn ngon này. Ở đây là mình sẽ cất nha. Nếu mà không có thời gian các bạn cứ làm sẵn vậy nè, cái mình cho vào hộp. Nếu mà làm nhiều thì chia ra vài cái hộp để mình bảo quản. Và trong lúc bảo quản các bạn nhớ phủ thêm chút bột năng để cho nó đừng có bị dính. Xong rồi cái mình đậy kín lại, mình để tủ đông luôn từ 1 cho đến 3 tháng, không có bị hư gì hết trơn Khi ăn chỉ cần lấy ra luộc chín nè. Đây là cái phần con đuông mình đã để tủ lạnh được một đêm. Thì mình sẽ lấy nó ra, nó sẽ hơi cứng vậy nè. Các bạn chờ chút xíu rồi cái mình lắc. Nấu một cái nồi nước sôi, cho vào đây muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ cho lần lượt những cái con sùng này vô ha.
mình sẽ luộc với dầu ăn để giúp cho nó không có bị dính nè và nó láng bóng á. Cứ để yên ở trong cái chảo nước sôi, chút nữa nước nó sôi tự động nó sẽ tan cái phần này ra ha, tại vì nó hơi đông đá đó. Khi mà nó tan ra rồi các bạn khuấy đều lên để cho cái này nó chín kỹ. Mình để mình luộc một chút ha, khi nào mà mình thấy nó nổi lên trên mặt vậy nè là nó chín rồi đó. Những cái con đuông mình thấy nó cũng trong hơn thì sẽ vớt nó lên, thả qua bên cái thau nước. Mình rửa cái phần bột này lại rồi cho nó sạch, rồi cái chút nữa mình vớt lên ha, mình để cho nó ráo nước. Đây là thành phẩm rồi nè, con đuông mình đã luộc chín, để cho nó ráo nước là được rồi. Nếu mà nấu chè thì mình cho vào đây một chén nước cốt dừa để nấu chè ngọt ăn. Rồi mình thêm vào trong này dừa nạo sợi nữa nha, cho nó ngon á. Một chút muối, nêm đường vô cho nó vừa miệng ha. Mình dùng khoảng nửa chén đường. Nếu mà thích ít ngọt thì mình giảm lại. Cái phần đường thì tùy ý thích nấu cho nó tan ra. Nước cốt dừa của mình nó sôi lên rồi thì mình hãy vớt cái phần con đuông mình cho vô. Tại vì con đuông mình đã luộc chín rồi nên không có cần phải cho vô sớm quá đâu. Cho vô sớm quá mình nấu nó cũng bị mất cái độ dai giòn á. Cái món chè này thì mình ăn nó dai dai giòn giòn nó mới ngon ha. Cuối cùng là mình cho một ít đậu xanh hấp chín vô. Có đậu xanh nè, có thêm bột lọc và dừa sợi nữa, một món chè nó sẽ hoàn hảo hơn. Chỉ cần cho nó sôi nhẹ lên nữa là được rồi. Khi mà để nguội thì hỗn hợp của mình nó sẽ sệt lại như nè, ăn nó sẽ béo và ngon lắm. Nếu mà các bạn không có thích nấu chè ngọt thì mình nấu một nồi nước súp xương rồi cái mình luộc chín rồi cái cho vô mình ăn giống như con sò vậy đó, hoặc là ăn giống như là bánh canh, ngon lắm. Dai dai nè, giòn giòn, ngọt, béo và thơm nữa. Chè bột lọc, một món chè đơn giản mà ai cũng rất là mê. Vì ở trong cái phần bột lọc của mình này nó có cái độ giòn giòn kết hợp với dừa sợi nữa, nó béo béo nữa. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình nha. Mình nêm chè cũng ngọt đậm đà, có thêm đậu xanh nó bùi bùi nữa. Có dừa sợi thì nó sẽ giòn ngon, còn không có thì các bạn bỏ qua, vì ở trong cái phần chè mình cũng đã có nước cốt dừa nó béo sẵn rồi đó. Cái phần bột lọc này thì mình nấu mình ăn trong ngày ha, qua ngày hôm sau thì nó sẽ hơi mềm chút. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng, vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.